Mình vừa nghe thấy tuyên bố khai mạc lễ hội dân tộc Kinh. Chắc là chữ nôm ấy mọi người ạ. Đó. Trông không khác gì một cái lễ hội tổ chức ở Việt Nam mọi người nhỉ. Và đến cả những cái âm thanh, những cái tiếng nhạc. Hiện tại thì cũng đang phát một bài hát Việt Nam. Những cái trang phục từ áo dài cho đến là những cái vấn khăn ở trên đầu. Tuy nhiên thì đây lại là Trung Quốc. Đó. Đẹp chưa? Để mình xem các cô ở đây đang làm những cái món ăn gì của người Kinh. Hiện tại thì mình đã đến với khu làng Vạn Vĩ rồi và phải nói rằng là hai bên đường thì những cái hàng xe đỗ rất là đông. Trong những cái dịp khác mình sang ấy thì gần như là không thấy có cái hiện tượng như vậy, bởi vì mình chưa từng qua vào những cái dịp lễ. Bây giờ thì mình sẽ bắt đầu đi vào phía bên trong với đình làng. Từ hiện tại đang là 8 giờ 21 phút vào buổi sáng. Và trùng hợp là cái ngày lễ mùng 9 tháng 6 của người dân tộc Kinh Vạn Vĩ này lại trùng với ngày Chủ nhật nữa, cho nên là cái lượng người về đây sẽ rất là đông. Hôm nay thì cũng có rất là nhiều những cái người làm nội dung, ví dụ như là làm về truyền thông ở bên Trung Quốc ấy, họ cũng sẽ đến đây và tìm hiểu về cái văn hóa của cái người Kinh. Cũng như là hôm nay thì mình, theo như mình được biết là ở bên phía Việt Nam ấy cũng có những cái đoàn làm về ví dụ như là những cái hội nhiếp ảnh chẳng hạn, thì họ từ bên Việt Nam họ cũng qua đây để quay chụp rất là nhiều. Từ xa xa phía bên trong đó thì mình đã thấy rất là đông người đang tập trung phía trước cổng đình rồi. Lát nữa khi mà tổ chức xong những cái tiết mục văn hóa, ca hát, múa hát ấy, thì mọi người sẽ ăn uống ở đây. Ăn uống ở chỗ gần đình làng này. Ở đây thì đã thấy bày ra rất là nhiều mâm cơm rồi. Nhiều cái bàn ghế. Wow. Mọi người tập trung thật là sớm luôn đấy. Đây thì những cái lực lượng công an ở đây họ cũng đã làm việc từ sớm. Đây này, có rất là nhiều những cái bạn mặc áo dài nhưng mà là người Trung Quốc này. Đó, đứng ở ngay hai bên đình làng. Đó. Đẹp chưa? Ôi mọi người đông quá, không thể chui vào bên trong luôn á. Còn người là người thôi. Có lẽ là mình sẽ đi sang phía bên cạnh ngôi đình, chứ còn ở cái khu vực chính giữa này thì thật sự là không thể chui vào trong và xem được. Đấy. Mấy lần trước mình qua thì nó cứ vắng tanh, chả có ai, mà hôm nay qua thì muốn chui vào trong còn không được. Đây này, ở đây có các cô mặc những cái bộ trang phục này thì lần đầu tiên mình thấy. Mấy lần trước thì mình xem với những cái cô mặc sơn tông ấy thì hay mặc áo dài màu xanh, xanh lá cây ấy. Ở đây còn có những bạn khác mặc trang phục quần áo dài màu trắng này, đội nón lá này, rất là Việt Nam. Wow, các em nhỏ này. Đó. Không thể chui vào trong mà quay được cho mọi người xem luôn. Quá là đông. Rất là sớm nhá, bây giờ mới có hơn 8 giờ. Đây là họ chuẩn bị rước kiệu. Kiệu ở bên phía bên trong. Đây là ở phía bên trong với trong cái ngôi đình của làng Vạn Vĩ, làng dân tộc Kinh. Và mình thấy là phía đằng trước này có một cái xe kiệu này. Lát nữa thì mọi người sẽ rước cái xe này đi ra đến cái khu vực ở biển Vạn Vĩ. Đó. Hôm nay thì đa phần những cái người đang sinh sống, đang có mặt tại đây thì
theo mình chắc chắn rằng là đa phần ở những người này đều là những người dân tộc Kinh. Và đương nhiên là sẽ có những người Hán, người Trung Quốc nữa. Tuy nhiên là cái khu vực này là khu vực của người dân tộc Kinh. Có lẽ là mình sẽ đi ra cái hướng này để mình xem các cô ở đây đang làm những cái món ăn gì của người Kinh. Wow. Ở đây thì mình thấy có một số món ăn khá là đặc biệt này. Đây là nem cuốn này. Nem cuốn. Đó. Còn đây là món xá sùng này. Xá sùng, con giun đất. Đây, con giun đất. Cái khu vực ở Sơn Tâm ấy, nhất là khu vực Sơn Tâm của làng dân tộc Kinh ấy, thì sẽ nuôi cái con này rất là nhiều. Đây này, đó. Ở đây người ta đó. Wow. Ở đây các cô đang làm món nem cuốn, những cái món ăn rất là đặc trưng của người Kinh, kể cả ở bên Việt Nam hay là bên Trung Quốc. Muốn vào xem quay cận cảnh hơn thì cũng rất là khó. Wow. Các cô này cầm trống nhưng mà có vẻ là không phải các cô ở làng Sơn Tâm. Bởi vì các cô ở làng Sơn Tâm thì mình rất là quen mặt rồi. Các cô này chắc là người ở Vạn Vĩ. Vạn Vĩ thì mình ít có cơ hội tiếp xúc, trao đổi, nói chuyện hơn so với đôi làng Sơn Tâm. Mình vừa nghe thấy tuyên bố khai mạc lễ hội dân tộc Kinh. Đó. Cái lễ hội này thì sẽ kéo dài tận mấy tiếng liền đấy. Bây giờ là khoảng 8:40 buổi sáng. Đây, nhìn thấy những cái lượng flycam này. Mình phải đếm được ở đây là 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 con flycam ngay trước mặt mình này. 3, 6, 8, 9, 10 con rồi bạn ạ. 10 con rồi các bạn ạ. Flycam bay phấp phới của cả Việt Nam, cả Trung Quốc, thì hôm nay mọi người sang đây quay truyền thông nhiều lắm. Các cô là dân tộc Kinh ở Vạn Vĩ à? Cô là dân tộc Kinh ở Vạn Vĩ à? À vâng. Đấy thì các cô này, cô ở bên Vạn Vĩ. Rồi bắt đầu là mọi người đang rước kiệu ra ngoài rồi. Đây. Mình cũng không biết là kiệu này sẽ rước đi đâu đây. Có thể là ra biển, bởi vì là mỗi năm là như vậy. Còn năm nay thì chưa biết. Đây này, kiệu bắt đầu được rước ra rồi này. Bây giờ thì mình sẽ bước theo dòng người để ra phía bên ngoài đã. Chỗ này quá là đông người. Hôm nay thì các đoàn, thứ nhất là những cái đoàn đại biểu của Việt Nam ấy thì cũng được mời sang đây để mà tham dự cái lễ hội này. Cái thứ hai là những cái đoàn du khách du lịch thì cũng được các tour du lịch dẫn sang đây. Tiếp theo là những cái người dân địa phương và những người từ phương xa đến nữa, cho nên là đông lắm. Các bạn mặc áo dài đẹp lắm. Từ người lớn cho đến trẻ nhỏ mặc những cái trang phục truyền thống của người Kinh. Hóa ra là các cô đánh trống đây rồi. Vừa đánh trống vừa thổi còi. Đúng kiểu vừa đánh trống vừa thổi còi. Phải công nhận là những người mặc áo dài, những cái bộ váy trang phục Việt Nam ấy, trông phải nói rất là đẹp. Từ các em nhỏ cho đến người lớn. Có nhiều những gia đình trẻ người Kinh, ví dụ như là có thể là chồng người Kinh, xong rồi vợ người Trung Quốc, người Hán, hoặc là vợ là người Kinh mà chồng là người Hoa, người Hán. Đấy. Họ lấy nhau, sau đó là họ đi xa làm ăn, bởi vì là ở đây thì Trung Quốc ấy, họ có xu hướng là lên những cái thành phố lớn để sinh sống và lập nghiệp. Những cái ngày lễ quan trọng thì họ cũng mới về quê thôi. Hàng năm thì cái sự kiện này đều tổ chức thôi, trừ những cái năm Covid thôi. Còn lại thì đều tổ chức, và ngày mùng 1 tháng 6 âm hàng năm ấy thì sẽ tổ chức
trước tiên là ở đình Trà Cổ thuộc thành phố Móng Cái của tỉnh Quảng Ninh. Sau thì cái hôm đó sẽ cũng tổ chức rước kiệu như vậy này, rước kiệu và đi từ đình Trà Cổ, sau đó cũng ra cái khu vực bãi biển Trà Cổ đó, và đi một vòng vậy. Và cũng mời rất là nhiều những người Kinh bên này thành những cái đoàn sang bên Việt Nam để cùng nhau tham dự ấy. Đó, thì ngày hôm nay mùng 9 tháng 6 có nghĩa là sau 8 ngày thì ở bên Vạn Vĩ này cũng tổ chức một cái lễ hội y chang như bên đỉnh Trà Cổ, và sau đó là cũng mời rất là nhiều những anh khách mời ở bên Việt Nam sang tham dự. Bây giờ thì đã bước ra đến cái khu vực bãi biển Vạn Vĩ của người Kinh rồi. Cái lễ hội này sẽ tổ chức liên tục trong vòng 7 ngày. Tuy nhiên thì ngày hôm nay sẽ là cái ngày mà đông vui nhất, ngày chính. Đây này, ra đến bãi biển rồi này. Không biết kiệu đã đi ra hướng nào rồi. Hướng trên kia, hướng trên kia. Đây, bãi biển này. Sáng sớm quá là đông luôn. Đây. Đấy, kiệu cứ đi đến đâu là pháo bắn đến đó. Quá là đông vui luôn. Thôi, bây giờ sẽ lội xuống đây. Đấy, pháo nổ âm trời luôn. Đẹp chưa? Các bạn mang trang phục đẹp này. Người Kinh ở Trung Quốc thì có tổng số lượng là hiện tại khoảng gần hơn 20 vạn người, hơn 20.000 người. Thì hôm nay họ tập trung ở đây thì chắc phải chỗ này là cũng đông lắm ấy, chắc cỡ này phải mấy nghìn người, cực kỳ đông luôn. Bởi vì họ tập trung chủ yếu là cũng ở cái khu vực Tam Đảo này là chính mà. Mọi người rước kiệu thì đã đi đến tận cái góc trên kia rồi. Toàn tiếng pháo, tiếng gõ chiêng. Gõ chiêng là hôm nay nhà hàng này người ta nhân dịp này người ta khai trương luôn để tạo, gọi là tạo cái điểm nhấn đấy. Đây, cho mọi người xem đốt pháo này. Một cái băng dây pháo rất là dài này, họ treo cả cái mớ rau lên trên kia. Không hiểu là ý nghĩa là gì. Kia kìa, trên cao kìa. Đó. Còn dưới này là chuẩn bị đốt pháo.
Có tiếng pháo rất là vui đúng không mọi người? Hơi tiếc tai tí nhưng mà rất là vui. Thực sự là không thể nói được cái gì luôn mọi người ạ, bởi vì là cái tiếng pháo nó quá là lớn. Mình đã cố tình đi sang một cái con đường khác rồi mà ở đây vẫn nghe thấy tiếng pháo nổ rất nhiều luôn. Kiệu đi đến đâu thì người dân đốt pháo đến đó. Bây giờ thì đoàn kiệu đang quay lại phía ngôi đình bằng một con đường khác. Mình thì đi một con đường khác. Một năm thì cái dịp này là cái dịp vui nhất của cái người Kinh rồi. Lễ hội của họ. Hôm nay những cái gian hàng bán đồ ăn vặt hoặc là những cái trò chơi người ta cũng bày ra từ sớm này. Ném vòng và ném vòng và trúng con vịt thì đem vịt về. Của Sư Việt Nam rồi đó. Bạn này bạn phỏng vấn mình. Đây là xác pháo này. Đốt rất là nhiều luôn, dọc đường. Mình vừa trả lời phỏng vấn của một ekip làm truyền thông ở của Trung Quốc. Mình thì đang tìm mọi người phỏng vấn, các bạn ấy lại kéo mình vào phỏng vấn. Thế là không kịp với cái đoàn rước kiệu. Những cái bộ trang phục đẹp không? Đúng là không có quá nhiều khác biệt so với những người Việt Nam mọi người ạ. Nhất là khi mà mặc áo dài vào ấy. Nhiều người rất là khó nhận biết là họ là người Trung Quốc, người Kinh hay là người Việt Nam luôn. Mình thấy là mọi người đã bắt đầu bước hướng ra ngoài tiếp rồi. Không hiểu sao bước vào trong kia xong giờ lại bước ra là sao nhỉ? Đấy, các bạn này toàn nói tiếng Việt. Đây là chuyến thứ hai mà mọi người xuất phát từ đình làng. Mình cứ nghĩ là nãy mọi người quay về đây là hết rồi cơ. Thế mà khi mà đi đến đây lại bắt đầu thấy mọi người tiếp tục đi ra cái hướng biển. Thử xem bên này có những cái món ăn gì khác so với bên lúc nãy không. Cũng giống nhau thôi. Thấy có rất là nhiều nem, tôm. Wow, tôm ngon quá cô ạ. Đấy, cũng là nem cuốn. Đấy, là nem. Xong rồi thì ở trong này thì có thịt gà này, nộm, đó, sứa. Wow, bao nhiêu con gà. Hôm nay thì đủ các kênh truyền thông luôn, cả Việt Nam, cả Trung Quốc. Mọi người đến rất là đông. Bây giờ thì mình sẽ quay rõ hơn ở trong khu vực ngôi đình này nhé. Nãy thì ồn ào quá, không nói được gì. Đây rồi, mọi người đang thắp hương. Khu vực này là mọi người đang thắp hương. Đó. Trên này thì có mâm ngũ quả này. Xem ngoài ra có gì không. Cái này là mâm quả này. Có táo, xoài, dưa gang, cam quýt, thanh long. Mọi người đang thắp hương trong này. Em này quen quá nào. Đây là những cái dòng chữ. Không hiểu à? Có thể là trên kia chắc là chữ nôm ấy mọi người ạ. Đó. Không hiểu là có ai ở đây có thể đọc được những dòng chữ này không, để biết được rằng là biết những nội dung có ý nghĩa như thế nào. Lại bắt đầu nghe thấy tiếng đàn bầu rồi. Không hiểu là đang hát ở đâu nữa. Thì mình sẽ bước sang cái hướng bên này nhé, để xem là ở bên này thì có cái gì hay không. Đây thì cũng chủ yếu là những cái mâm mọi người bày ra để mà lát nữa tổ chức ăn uống. Mọi người nghe một chút âm thanh phát ra từ loa này. Đó, có nghe thấy không? Đây là một âm thanh rất là Việt Nam mà đúng không?
Bây giờ mình sẽ lên đây mình phỏng vấn các bạn ở góc trên này. Mình thấy mấy người mặc trang phục đẹp lắm. Wow, đẹp chưa? Nhưng mà các bạn này thì không biết là có nói được tiếng Kinh không cơ. Các chị có nói được tiếng Việt không? Nói được tiếng Kinh không nhỉ? Xua phổ thông xua Việt Nam ngữ hảo mà.听不懂听不懂thế là không phải là cái người không, tức là你们是越南chính chủ吗？chính chủ不是ok ok 谢谢 Đây các bạn này là những người Trung Quốc. Ở cái dãy này thì sẽ thấy những người dân người ta đóng góp để đóng góp cho việc là duy trì đình hoặc là một cái gì đó, nhưng mà chắc là liên quan đến người Kinh ở đây thôi. Rất là nhiều bàn đóng góp đây. Kiệu đã quay trở lại với đình rồi đấy. Hôm nay cung Ninh Nam Lợi cấm ngài về tại hàng ngũ Long Tiền và quốc hộ đất nổi cho công dân An Quốc cơn giả sức khỏe để bình an. Hồ cho công dân nước ca nhập mùa đất nổi, hồ cho kẻ dân ta kẻ ra công quan nhà nước thêm quan thăng tước, để hồ cho công dân ta kẻ cho quân thông thiên hậu cải một quốc quân ngoại, để hồ cho công dân ta kẻ làm mãi hài biết hà thân công tác của đất kẻ xấu là kẻ phải, để hồ cho làm các con cháu chắc đi học sáng giả học thông minh và nặng câu thứ là giải viên đại học, để hồ cho công dân ta, để hồ cho các bạn ở các bên Việt Nam chúc dịch vụ thưởng tiền tham gia ngày hôm nay về và sức khỏe kẻ bị nhiễm phát tài tâm thống việc thành hoàn sự như ý để còn có chính các bà hỏi tốt gì xin quan nguyện có cơ sở và tất cả đều Bây giờ mình lại thấy một vài những cái nghệ sĩ đánh đàn bầu đây rồi. Đợt trước là mình ở Sơn Tâm ấy thì mình cũng đã được quay các chị đánh đàn bầu rất là hay. Hôm nay thì mình chưa thấy cái tiết mục đó. Không biết là lát nữa thì sẽ có tiết mục này không? Hay là họ đã xong cái tiết mục đó rồi trong cái lúc mình đi ra biển. Có lẽ là bây giờ họ mới đem ra thì có lẽ là chuẩn bị đây. Đấy, có cả các em nhỏ nữa. Các em nhỏ này không hiểu là có phải người Kinh không hay là người Hán, bởi vì là cũng có rất là nhiều những người Hán người ta học đàn bầu ở bên phía Tam Đảo Quảng Tây này. Và hiện tại thì mình thấy là các em ấy đang nói tiếng Trung là chính. Các bạn nhỏ dân tộc Kinh ấy thì khi mà đi học ấy họ cũng học tiếng Trung, cho nên là cái việc giao tiếp của họ nếu mà ra khỏi cái môi trường trong làng ấy, trong cái khu làng của mình ấy, thì họ cũng sẽ chủ yếu là sử dụng tiếng Trung thôi, tiếng phổ thông, đấy là điều đương nhiên. Nhưng mà khi mà về làng thì khi mà giao tiếp với bố mẹ ông bà ở nhà chẳng hạn thì sẽ nói tiếng Kinh rất là nhiều đấy, có nghĩa là tiếng Việt của chúng ta đó. Bởi vì là những người thanh niên, người già, người trung tuổi trở lên ấy, thì đa phần trong cái giao tiếp hàng ngày thì họ sẽ sử dụng tiếng Kinh, tiếng Việt. Bây giờ mình chờ đến cái tiết mục của các em ấy để mình quay cho mọi người xem. Bởi vì đàn bầu này thì họ sẽ đánh những cái bài hát của Việt Nam, những cái tiết mục, những cái bản nhạc của Việt Nam là chính. Các em bây giờ sẽ chuẩn bị ra phía bên ngoài để biểu diễn. Hôm nay thì mình chưa thấy cái chị gái tiên nữ đàn bầu
trước đây mình từng quay, hôm nay thì chưa thấy mặt chị ấy. Chị ấy là cô giáo và cũng là một người nổi tiếng về dạy đàn bầu ở Trung Quốc, được rất là nhiều đài truyền hình, những cái kênh truyền hình lớn của Trung Quốc người ta đến phỏng vấn. Tuy nhiên hôm nay thì mình chưa thấy chị ấy mà mình thấy những người khác. Bây giờ mọi người đang chuẩn bị ra biểu diễn rồi đây. Sẽ biểu diễn ở ngay khu vực trước đình làng. Đấy, đến cả cái loa âm thanh đang phát ra thì cũng là tiếng bài hát của Việt Nam. Chúng ta đến với tiết mục đầu tiên nhé. Chuẩn bị rồi. Rất là cảm xúc đúng không mọi người? Đây là những âm thanh rất là quen thuộc của Việt Nam và đã được hát tại Trung Quốc. Tiết mục đàn bầu thì có lẽ là mình chỉ quay đến thế thôi. Bởi vì trước đó là mình cũng đã quay đàn bầu này ở những cái video khác rồi. Mọi người có thể xem lại cái lễ hội ở Sơn Tâm mà mình từng quay. Hôm nay ở đây chắc phải mấy trăm mâm. Mọi người ngồi dưới bóng cây si rất là mát. Còn phía ngoài kia là cây tương tư Nam Quốc. Và có lẽ là những cái khu mà nấu nướng này họ cũng sẽ luân phiên thay nhau nấu hàng năm. Tại vì trước đó thì mình đã từng đến lễ hội ở đình Sơn Tâm cũng như là ở chỗ bên đình Vu Đầu rồi, và mình biết được rằng là họ sẽ chia thành các đội ở trong một cái làng, họ sẽ chia ra làm nhiều đội và sau đó thì hàng năm thì sẽ thay phiên nhau nấu nướng. Trông không khác gì một cái lễ hội tổ chức ở Việt Nam mọi người nhỉ. Từ cái việc là bày những cái mâm, những cái đồ ăn, đồ uống, xong rồi những cái món thức ăn, những cái đồ ăn, và đến cả những cái âm thanh, những cái tiếng nhạc. Hiện tại thì cũng đang phát một bài hát Việt Nam, và những cái trang phục từ áo dài cho đến là những cái vấn khăn ở trên đầu đó, những cái nón lá thì thực sự là không hề khác một cái lễ hội đang được tổ chức tại Việt Nam. Tuy nhiên thì đây lại là Trung Quốc. Cái lễ hội này thì cái ý nghĩa thì nó cũng tương tự những cái lễ hội khác mà mình từng quay trước đó ở Sơn Tâm hay là ở Vu Đầu. Đây là một cái lễ hội của người Kinh ở Tam Đảo, và cái ý nghĩa của nó là cầu cho mưa thuận gió hòa, quốc thái dân an và mùa màng bội thu. Những người dân của làng, những người sống ở làng này thì đều làm ăn tốt, làm ăn phát đạt, hạnh phúc. Tóm lại là cái ý nghĩa chung của nó là như vậy. Cái này ở trên những cái bức tường, mọi người có biết đây là chữ Hán hay chữ Nôm không? Có lẽ là chữ Hán. Ở trong đình thì sẽ thấy chữ Nôm.
Còn bên ngoài này thì chắc là người ta viết chữ Hán thôi. Cảm ơn mọi người đã theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.